và đối với như là cổ phiếu trung bình là một con nó không sáu mươi một cổ $60 một cổ phiếu và con số chính xác là $63,5. Còn cái phần đi xuống là từ năm 1998 cuối năm 1998 Đăng Facebook. thì Wacom quyết định mua lại spin thì cái quyết định này là quá lớn, vì vậy là cái cổ phiếu Wacom nó bắt đầu đi xuống và xuống tốt đến năm 2002. Để sự khủng hoảng và sụp đổ thì khủng hoảng sụp đổ từ tháng 3 năm 2002, Wacom đã gây chú ý của Ủy ban Chứng khoán và Hối đoái Mỹ SEC khi họ đã thực hiện một cuộc điều tra xem tại sao Wacom lại cho giám đốc điều hành Bernie Ebbers vay đến $366 tỷ. Trước khi ông này tuyên bố $366 triệu trước khi ông này tuyên bố từ chức và được hưởng mức lương hưu 1,5 triệu USD cho đến suốt đời, 1,5 triệu USD một năm cho đến suốt đời. Thì cái số tiền ông này vay ông ấy đã đặt cược vào để đặt cược vào các cổ phiếu. Em dừng lại chút. Giờ em để ý này, trong khi bạn này nói là slide của em làm gì? Cái số họ đã cho ông ấy vay cái số tiền là $360 triệu để đặt cược vào các cổ phiếu của công ty. Nhưng mà ông này thì đã chuyển thành tài sản cá nhân bao gồm 100 trận đầu ngành, một công ty bán tiền thể thao và 27 triệu cổ phiếu khác của Wacom. Và một điều tra sau đó của hãng kiểm toán KPMG đã đối cho các khoản chi phí lên đến $3,8 tỷ. Các khoản chi phí này là các khoản chi phí cho kế toán hàng ngày, nhưng mà Wacom phải chuyển vào các khoản chi phí cho các khoản đầu tư vốn, thì như vậy là đã làm cho luồng tiền và lượng tiền mặt tạo ra từ các hoạt động kinh doanh của Wacom thay đổi. Về phần ảnh hưởng của Wacom thì Wacom có làm ảnh hưởng đến tới lượng tiền mặt tạo ra từ hoạt động kinh doanh, làm ảnh hưởng đến cả lượng tiền mặt tạo ra, làm ảnh hưởng đến các ngân hàng mà Wacom đã vay của họ. Hiện nay là một số ngân hàng chính mà Wacom đã vay thì trong đấy có cái ngân hàng Citigroup là cái chiếm phần lớn nhất. Con số mà Wacom đã vay ở đây là $2,575 tỷ. Thì cái ngân hàng này chính là cái ngân hàng mà đã chịu thiệt nhiều nhất sau khi mà Wacom phá sản. Ngoài ra thì còn ngân hàng JP Morgan đã vay, Wacom đã vay ở ngân hàng này khoảng $2 tỷ, còn lại các ngân hàng khác, một số ngân hàng. Wacom bị phá sản thì đã khiến các cổ đông của hãng chịu thiệt hại khoảng 180 tỷ USD và làm cho trên 20.000 nhân viên của công ty bị mất việc. Kinh tế Mỹ đã thiệt hại khoảng $10 tỷ và các giá cổ phiếu của nhiều hãng viễn thông khác cũng tụt dốc thê thảm. Chính phủ Mỹ đã phải cải cách lại toàn bộ quy định hiện hành về kế toán sau đó. Còn một ảnh hưởng nữa đó là Wacom còn làm ảnh hưởng đến người dùng internet. Chín năm trước theo VnExpress.net thì một lỗ hổng trong an ninh mạng của nhà truyền thông Wacom đã khiến cho các hệ thống mạng nội bộ của các công ty lớn khác của Mỹ một dễ dàng bị hacker tấn công. Các công ty lớn tiêu biểu ở đây là Macedonia, News Corp, City Corp, AOL, Time Warner, ngân hàng Mỹ, JP Morgan. Điểm yếu an ninh này cho phép các hacker thay đổi chuyên luậtของcác hệ thống mạng internet mà các công ty sử dụng để gửi email hay thực hiện giao dịch tài chính. Còn trong 8 năm trước thì công ty tư vấn Gartner cũng cho biết là vụ scam đen hàng tỷ đô la từ tập đoàn viễn thông khổng lồ của Mỹ này đã gây ra rất nhiều thiệt hại cho người dùng mạng, bởi Wacom là một trong những nhà cung cấp chính của dịch vụ internet trên toàn thế giới. Theo Gartner, những rắc rối về tài chính của Wacom đã ảnh hưởng đến các bộ phận internet của công ty, trong đó có DGate, chi nhánh chuyên cung cấp dịch vụ web cho tập đoàn và Ubernet, bộ phận cung cấp dịch vụ internet. Vì vậy hãng Gartner khuyến cáo người tiêu dùng là chỉ nên ký hợp đồng ngắn hạn với Wacom thôi để lên kế hoạch với các nhà cung cấp dịch vụ internet khác như thế. Về nguyên nhân gây ra sự hoảng của Wacom thì có 4 nguyên nhân chính. Nguyên nhân thứ nhất là các vụ scandal tài chính, trong đó có việc gian lận và làm trái các thủ tục kế toán. Thì cái này là thầy giáo
thì mình có một cái clip về cái sự thay đổi chuyển dịch các con sống từ một ngành sang một khác. Được đi. Được. Có được không? Mày nói đi. Các slide ở đây tức là người ta tiến dịch cho là vốn hóa, chi phí của những tài sản cho là vốn hóa, được không? Ở đây mà bài trước bạn dùng từ gì? Chi phí gì? Vốn. Được không? Gọi là chi phí thực ra là tài sản của vốn hóa. Mày dịch được không? Dịch. Dịch ý. Mày dịch trước đó là không. Được, lại đi. 22. Xuống rồi. 2 đi. 2 đi, xuống rồi. 2. Tiếp đi. Nguyên nhân thứ hai là nhờ những con bán đồng giá cổ phiếu được phanh phui, cái này thì cũng gần giống như là nguyên nhân nhất. Bọn em cũng tìm được một cái clip nói về mấy cái vụ đi xuống cho buôn bán cổ phiếu. Công ty là Asia đơn là việc thực trách nhiệm về cái vấn đề này thì vào năm 1990 thì hệ thống kiểm toán của Mỹ đã chuyển từ hệ thống kiểm toán lợi nhuận sang kiểm toán rủi ro. Về mặt bản chất thì cái kiểm toán rủi ro này nó cân nhắc giữa rủi ro đem lại